Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với Văn Hóng Gaming. Và nay chúng ta sẽ đến với tựa game là Thiên Long Tam Quốc. Trời, của nhà phát hành là Nintendo. Rồi, mình xem này. Cái game này phát hành thì mà mới cũng ra mắt tầm ở đây không có thông tin gì. Game này vừa ra mắt ngày 16 tháng 3 các bạn. Như vậy được khoảng là 2 hôm. Hôm nay anh em chúng ta sẽ chơi thử game này xem như thế nào. Rồi một chút thông tin về Thiên Long Tam Quốc thì game này thuộc là thể loại game Mobi đấu thẻ tướng rồi. Và đồ họa sẽ là đồ họa Full HD trên nền của 2D. Đó. Game này thì sẽ có chuyện là Tam Quốc rồi. Nói chung là tên của nó đã Thiên Long Tam Quốc, chắc chắn có chuyện nó là Tam Quốc rồi. Đó. Mấy ông Lưu Bị, Tào Tháo, Trương Phi rồi Tăng Nhằng thế rồi. Nên chúng ta sẽ chơi thử nhá, xem chơi như nào. Ở đây sẽ là có phó bản. Chắc đây. Đấy. Loạn thập thị thương, khiêu chiến. Em này chắc là điêu thuyền sao nhỉ? Rồi, đây là in game. Chúng ta sẽ có các vị tướng. Ở đây mình có 3 tướng rồi. Nó có các dấu sao trên đầu. Kia là phương. Rồi như vậy khá là dễ dàng. Cái này là chiến đấu để mở các cái thẻ tướng. Đó. Một số hòm này. Nhận được bao nhiêu vàng bạc châu báu này. Chương sau. Để đánh nhau với thằng này tiếp. Thiếu niên, không ngờ lại gặp ở đây. Mạnh Đức không quá quan trọng, lại đánh giao trình thọ yến của Tư Đồ, ăn chật cùng. Rồi, đánh nhau. Nói chung là cái đấu thể tướng thì tôi nghĩ là chơi không chả phải làm gì cả. Chúng ta chỉ cần sắp xếp đội hình này, tướng nó tự đánh, không phải làm gì đâu. Như vậy muốn bỏ qua thì chúng ta sẽ phải cần cấp 10 mới có thể bỏ qua được nhá. Tào Công vội vàng như vậy. Tướng quân, chuyện đã Tôi là 2D nhưng mà ngươi đúng nhân vật thì tạo dáng chibi cũng khá là cute. Rồi. Đây là phụ bảng các bạn. Ở đây nó có cái gì đây? Cái này sẽ nâng cấp. Cấp 9 mình cũng mở được cái này. Nó có báo cái đỏ đỏ đây mà để làm gì nhỉ? Chưa rõ lắm các bạn. Shop lễ bao. Rồi, được cái gì các bạn? Tôi không biết được cái gì luôn. Từ cái hòm này nó có gì đấy? Đảo cổ. Chưa thêm một lần. Cái này chúng ta sẽ quay ra tướng anh ạ. Hết rồi. Lễ bao. Bây giờ tôi xem sắp xếp tướng như nào. Như vậy mình có đến là 7 tướng rồi. Những người này đã ra trận này. Lấy được cái này. Thái sư tử. Tăng cấp. Cho tăng 5 cấp. Rồi. Viên thuật. Thằng này cầm kiếm này. Không dùng con này chắc pháp sư. Bây giờ sắp xếp hình kiểu gì đây? Đây là bố trận này. Đây. Ông muốn bố trận kiểu gì nhỉ? Đây, bố trận đây. Làm sao để lắp tướng vào? Có tướng nhưng mà chưa cho ra trận được.
trận của gì nhỉ? Khó thế. Đánh nhau trên này. Chúng ta sẽ có chương trình đấy, nhưng mà lắp vào cái gì đấy? Nhìn level 9 mới mở được em ạ. Level 9 chúng ta mới cho thêm được tướng, cộng tướng vào ấy. Có tướng nhưng mà level 9 mới vào quánh được. Rồi đánh nhau tiếp rồi. Cái cấp này nó chỉ cho được 3 tướng thôi. Rồi win rồi. À, đơn giản. Rồi chúng ta sẽ đánh nhau với Vương Duẫn này nào. Côn đồ nơi đầu giáp Vương không phải nghe. Sao nó đông thế? Mình có 3 tướng đánh được không? Còn chưa tăng bậc nữa. Một tướng nó yếu mà. Thế nào? 5 sao hết à? Ê, tao từ tổ từ đồ. Rồi. Được con quà này. Bên kiến nhập, nơi này có... Để chúng ta được phần thưởng này. Thái sư phủ y vệ này. Đây nó có bách lại. Lê lắp đồ. Tuy không phải Đây vẫn là bán. Hãy mời... Cường hóa này. khí cường hóa quả nhiên sắc Tiểu Điền thấy động. Rồi. Có chỉ dẫn cho các bạn này. Khiêu chiến luôn. Vân cơ người đột Theo hiểu đích. đang thất bại bớt phạt toàn thành. Ôi trời, Đây là level mấy rồi không ạ? Ây da. Con kia nó có trưởng cầm cái đàn hay nhạc chiu. Quỷ nợ. tao bổ lại đỡ ngươi một lần. Dân chàng vốn phải để ta đi. Rồi mình lên được cấp 8 rồi. Kéo đều đánh nhau nữa. Rồi tiếp tục nào. Em lại dễ rồi. Rồi chúng ta sẽ đánh nhau với thằng này nữa. Trần Cung, em của Trần Dung. Người tới là thích, là tao bố. Ngươi là ai? Ta là thấy Cái thằng Tào Tháo thì thả thì nó xuất hiện đánh nhau nhỉ. Cái thằng này. quả Cung, có bản lĩnh. Vậy muốn cung đánh cung nói nhiều thế. không nếu người
sao ấy. Để tôi quên ra xem nào. Đấy, đã lên đến cấp 9 rồi. Rồi bây giờ mình sẽ lấy cái thằng mình vừa nâng là thằng Thái Sư Tử đúng không? Cấp 4 này. Cho ra trận. Muốn dùng thêm tướng nữa để level 14 không nhá. Thằng này mình sẽ cái này có cả áo giáp nữa. Đây nó báo là cộng này mình lắp được cái gì nhỉ? Con này nó chẳng có đồ gì đâu. Thằng này nó có cái gì để lắp vào? Thôi đi đến nhau túi này. Rồi mình tương hỏa rất nhiều rồi. Maximum luôn không? Shop chiêu bên này có thể quay được một lần nữa đây. Mở được bao nhiêu tướng ấy. Ồ, tôi đã mở thêm được tướng nữa đây. Đây rồi, hết thèm mở rồi. Tướng nhiều ôi luôn. Ấn vào đâu? Đây nó bảo tăng được bậc ấy, nhưng mà ấn vào đâu nhỉ? Đây tăng bậc đây các bạn. Ấn vào con tướng để tăng cấp nhé. Ấn vào giữa này. Đó. Là mới thể tăng được. Rồi như vậy tôi tăng hết tướng rồi. Thì mục tiêu của chúng ta sẽ chơi đến level 14 để nâng cấp tiếp. Mở được thêm thẻ tướng, lắp được thêm thẻ tướng. Cái cung này nhá, ra phải đứng sau cùng nhỉ. Đấy, đơn giản. Game dễ mà. Tôi ấn nhầm rồi. Ok. Chương sau là con này. Rồi. 18 lộ chư hầu kết minh. Độc Trác muốn thấy trời đổi đất. Không. Lại dám dùng. Hàn. Thật kiếp. Ngươi Không nói chuyện nhiều quá. Đẩy nhau lâu vãi. Quên rồi. Rồi, đơn giản. Rồi mình xem có cái tính năng gì nữa của game này, chúng ta có thể khám phá xem nào. Đây là cái tính năng gì đây?
có túi đồ không này? Em cần đạn để tăng nhiều thế. Thế lực đạn này. Đấy, mình tăng cấp cho em này nữa này. Đó. Tôi sẽ đánh một trận nữa chúng ta sẽ ọp nha. Rồi đánh nhau ông này, trận cuối. Nói chung cách chơi game này nó cũng đơn giản, nó cũng không có gì đâu. Mình đánh giá cái đồ họa chibi của nó nhìn thích mắt, nhìn cũng hay hay. Thế nó 5 người, mình có 4. Mỗi tội là cái đánh nó chậm quá. Sơ lại xem lại rối rồi. Đó. Chúng ta đang chơi game Thiên Long Tam Quốc nha các bạn. Rồi. Như vậy chúng ta chơi được khoảng là 17 phút rồi. Lên được level 10 các bạn. Nói chung lên cấp khá nhanh. Dũng tướng trung quân. Chúng ta sẽ mở Đó. một số cái Cơ hội tướng tướng đài quân. này. Đó. Tôi chơi thử nốt cái võ đài cho nên nào. Đây là chế độ võ đài này. Có cái em đánh cơ, có cái đàn hành hay. Team có một tướng như thế. Một chém phát đi luôn, càng tiền đạo. Đây chúng ta sẽ mở được thẻ này. Đó, thẻ sẽ mở được bạc. Bạc sẽ dùng để ép tăng cấp. Bất kể thắng bại đều Khiêu chiến danh vọng. Đây là cái shop gì này. Bạn có thể mua được các cái mảnh tướng ở đây, ở trong shop danh vọng nha. Rồi, ok, xin chào các bạn trong các tựa game tiếp theo.